Xin chào anh em trở lại với Spotlight, và ở đây thì chúng ta sẽ dành thời gian để nói về một chủ đề quan trọng duy nhất với một video. Và như thế nào là một chủ đề quan trọng? Có thể là một mẫu xe mới ra mắt với những thay đổi choáng ngợp, có thể là những biến động diễn ra với cả ngành xe hơi, hoặc một mẫu xe mang tính chất nền tảng với một thương hiệu. Và đây là một video như vậy, chiếc BMW iX, chiếc SUV đầu tiên chỉ có phiên bản điện của BMW. Đây cũng là mẫu xe đặt nền móng cho một giai đoạn mà BMW dự đoán rằng họ sẽ bán ra tới 90% là xe điện. Tuy vậy, sự thú vị nằm ở chỗ BMW lại không hề có kế hoạch dừng phát triển động cơ đốt trong như nhiều thương hiệu nổi tiếng khác. Không chỉ là một chiếc xe điện nền tảng quan trọng, BMW iX còn là chiếc xe chứa đựng nhiều công nghệ hiện đại nhất của BMW hiện nay. Ví dụ như bộ 30 loa Bowers Wilkins bao gồm cả 2 loa được đặt sau lưng với vai trò massage đích thực. Tuy nhiên chúng ta sẽ nhắc tới chi tiết này sau, còn bây giờ hãy nói về thứ khiến cho iX thực sự là nổi bật, đó là thiết kế bên ngoài. Các bạn sẽ nhận ra ngay đây là một mẫu xe mà người ta nói rằng nó sẽ giống một chiếc wagon nhiều hơn là một chiếc crossover. Rồi các bạn cũng sẽ nhận ra phần lưới tản nhiệt khổng lồ theo ngôn ngữ thiết kế mới nhất của BMW thì nó lại không đóng vai trò là tản nhiệt, và chúng ta cũng lại sẽ đề cập tới chi tiết này sau. Bên cạnh đó thì chiếc crossover điện còn có nhiều điểm nhấn thiết kế đặc biệt, ví dụ như logo ở nắp capo thực ra là nắp của nước rửa kính, tay nắm cửa ẩn, cửa sổ không viền, vạch nối là trụ đề và cửa cốp phía sau là liền khối. Về mặt kích thước thì chiếc iX sẽ gần với chiếc X5 nói về chiều dài và chiều rộng, nhưng lại có chiều cao tương đương với X6. Và phần vòm lốp thì thiết kế khiến cho người ta liên tưởng tới chiếc X7. Về mặt nền tảng, chiếc BMW iX được xây dựng trên một nền tảng hoàn toàn riêng biệt và nó có trục cơ sở lớn hơn chiếc X5 khoảng 25mm. Bên cạnh đó thì phần gầm được thiết kế riêng biệt để chứa pin. Trở lại với vấn đề cốt lõi nhất, đó là BMW iX được coi là chiếc flagship về mặt công nghệ chứ không phải là flagship của cả đội xe điện nhà BMW. Vậy chúng ta có gì ở đây? Trước hết, lưới tản nhiệt giả phía trước là một tấm cảm biến phục vụ các công nghệ tự lái. Và điểm đặc biệt ở đây là nó có phủ một lớp polyurethane có khả năng tự phục hồi các vết xước trong vòng 24 tiếng ở nhiệt độ phòng. Điểm thứ hai đó là các bạn có camera ở phía sau, ẩn sau logo BMW đã là lạ rồi, nhưng nó còn có thêm một vòi phụt để rửa riêng nữa. Bên trong xe tương tự như nhiều chiếc xe đắt tiền khác, các bạn sẽ có cửa sổ chiếu toàn cảnh, và điểm đặc biệt ở đây là nó có khả năng chuyển từ phần trong suốt sang màu trắng đục trong khoảng một vài phần 10 giây. Bên cạnh đó thì chiếc BMW iX cũng là chiếc xe đầu tiên của nhà BMW có khả năng sưởi tất cả những mặt phẳng, ví dụ như bệ tì tay trung tâm, bệ tì tay trên cửa hoặc hộc để găng tay. Và cuối cùng, nếu bạn là người yêu âm nhạc thì chiếc iX có tùy chọn 30 loa Bowers Wilkins bao gồm cả loa bên dưới mặt ghế, bên trong gối ghế và 2 loa áp thẳng vào lưng người lái đóng vai trò chức năng massage đích thực. Ngoại hình thì chiếc iX người ta có thể luận ra nó giống một chiếc BMW nào đó, còn bên trong nội thất thì khó để có thể luận ra nó giống mẫu xe nào nhà BMW. Với tôi thì tất cả mọi thứ được gói gọn trong hai chữ là lạ và tối giản. Các bạn sẽ thấy toàn bộ những chi tiết được gạt bỏ khỏi mặt tablo và giữ lại là hai màn hình đặt thông dưới một tấm kính duy nhất, vô lăng lục giác, nút gạt chuyển số và cách phối những chất liệu gỗ, thủy tinh, nhựa khiến cho người ta thực sự bối rối khi nhìn vào nội thất của chiếc iX. Về khía cạnh tối giản, các bạn có thể thấy rất nhiều loa, hệ thống HUD và cửa gió điều hòa được đặt chìm vào các mặt phẳng thay vì đặt nổi như phong cách thiết kế thông thường. Và mặc dù đã cố gắng xóa bỏ hình ảnh cũ, nhưng tôi không thể nào dừng nghĩ về việc chiếc iX có hơi hướng thiết kế của Tesla Model X. Hai motor điện được tuyên bố là tạo ra 516 mã lực, khiến cho mẫu xe này đạt 100 km/h sau 4,6 giây và một bộ pin đi được 600 km với mỗi lần sạc. Đó là những con số hết sức ấn tượng nói về hệ động lực của chiếc BMW iX. Tất nhiên là không thể không nhắc tới công nghệ sạc nhanh cho phép đẩy pin từ 10 đến 80% trong 40 phút. Thông số mạnh gần bằng chiếc BMW X5 M50i, thế nên chúng ta sẽ không bất ngờ khi giá bán của chiếc BMW iX thậm chí còn đắt hơn chiếc xe hiệu suất cao khoảng một vài nghìn đô ở thị trường Mỹ. Tuy vậy, con số 85.000 đô sẽ là khá rẻ khi đặt cạnh chiếc Tesla Model X, mức giá là 90.000 với 670 mã lực và đạt được 100 km/h trong một khoảng thời gian ngắn hơn rất nhiều. Cũng lại nhắc tới Tesla Model X thì BMW iX sở hữu một chiếc vô lăng lục giác được cho là để giải quyết bối cảnh tự lái level 3, chưa kể tới bộ vi xử lý có khả năng giải quyết được tới 20 lần khối lượng dữ liệu so với mẫu cao cấp nhất trước nay của BMW. Vậy là chúng ta vừa kết thúc khoảng 7 phút dành cho BMW iX, chiếc SUV điện và là mẫu flagship về mặt công nghệ của thương hiệu xe Đức. Tại sao các bạn cần biết về iX? Tại sao các bạn cần quan tâm về chiếc iX? Hãy nhớ lại rằng vào năm 1978, ABS lần đầu xuất hiện trên chiếc S-Class và chỉ một vài năm sau thôi, nó trở thành công nghệ phổ biến của toàn thế giới xe hơi. Thông tin không bao giờ là thừa cả, biết đâu chỉ một vài năm nữa, các bạn cũng sẽ có một phần của sổ trời có thể đổi màu được thì sao. Hẹn gặp lại anh em ở một video khác và nhấn nút đăng ký để theo dõi nhiều video thú vị của chúng tôi. Giáp sẽ sớm trở lại với chiếc Hyundai Santa Fe 2021.